Với vai diễn Quách Tĩnh trong bộ phim Anh hùng dạ điêu và xin chúc mừng cho Tư Chiến đã trở thành nam diễn viên được yêu thích nhất trong Weibo vào tháng 1. Anh ấy đã chinh phục được toàn bộ mạng lưới bằng phong thái quyền lực và hào hiệp của mình và đứng đầu danh sách. Và xin chúc mừng cho nam diễn viên Tư Chiến một lần nữa. Trên màn hình, dáng người Quách Tĩnh cưỡi ngựa bắn tên uyển chuyển, khi móng ngựa dẫm lên bụi cỏ, mũi tên bay vút qua không trung, khán giả dường như đã thấy một anh hùng vĩ đại nhất trong tác phẩm của Kim Dung bước ra khỏi văn bản. Và đằng sau những cảnh hành động nghẹt thở này là những tháng ngày khổ luyện của Tư Chiến, từ nền tảng số 0 cho đến sự hợp tác ăn ý 100% với ngựa. Từ sự bắt chước vụng về đến những hành động uyển chuyển, sự kiên trì và cố chấp của mình, anh ấy đã biến những sức mạnh thần thánh của Quách Tĩnh trở thành sức mạnh thực sự của máu thịt. Để tái hiện lại cảnh trong Tuyệt huyết gốc, Quách Tĩnh và chú ngựa nhỏ màu đỏ đã phi nước đại qua thảo nguyên với tốc độ chớp nhoáng. Và Tư Chiến đã chuyển đến căn cứ huấn luyện cưỡi ngựa Nội Mông trước 3 tháng. Và ban đầu đoàn làm phim đã đề xuất sử dụng diễn viên đóng thế để thực hiện các hành động có nguy cơ cao, nhưng Tư Chiến đã liên tục từ chối. Vì không có đào tạo cơ bản, anh ấy đã bắt đầu bằng những bài tập giữ thăng bằng nhàm chán nhất trên yên ngựa, ăn uống huấn luyện cùng với ngựa 5 giờ mỗi ngày. 1 tháng sau, khi cậu bé có thể điều khiển dây cương bằng một tay và né mũi tên bằng cách nghiêng người sang một bên, ngay cả những người chăn gia súc địa phương cũng phải kinh ngạc và nói rằng đây là một người có sức bền bỉ. Kiểu làm việc chăm chỉ này đặc biệt có giá trị trong ngành công nghiệp phim ảnh và truyền hình, nơi mà việc quay phim một cách nhanh chóng nhàm chán đã trở thành chuẩn mực. Sự chú ý tỉ mỉ đến từng chi tiết của Tư Chiến còn thậm chí mở rộng trong những góc quay rung rinh của bờm ngựa. Và anh ấy đã nhiều lần nghiên cứu hình ảnh lịch sử về những người cưỡi ngựa của Mông Cổ. Trong bộ phim, Tư Chiến nhất quyết quay toàn bộ cảnh kinh điển Quách Tĩnh dương cung bắn đại bàng. Để đạt được mục đích này, anh ấy đã trở thành học trò của người kế thừa di sản văn hóa phi vật thể truyền thống cung tên của Nội Mông và bắt đầu bằng cách học phong cách bắn cung và tên của người Mông Cổ bằng cách đặt ngón tay cái lên dây cung. Cánh tay của một người bình thường sẽ rung rẩy sau khi kéo cây cung nặng 3 lần. Nhưng anh ấy đã kéo cung ít nhất 200 lần một ngày cho đến khi vết chai dày hình thành trên đốt ngón tay, các cơ ở vai và lưng. Tư Chiến vẫn chọn dùng các phương pháp thô sơ nhất để tiếp cận gần hơn với tâm hồn của nhân vật. Trong một cảnh truy đuổi kẻ thù vào một đêm tuyết rơi, anh ấy đã phi ngựa 7 giờ đến đồng cỏ ở nhiệt độ âm 20 độ C. Và những ngón tay cóng của anh ấy hầu như không thể giữ được dây cương. Trong thời gian nghỉ quay, anh ấy đã học đấu vật Mông Cổ từ những người chăn gia súc. Xương sườn của anh ấy đã bị bầm tím, nhưng anh ấy nhất quyết không sử dụng người đóng thế. Những vết sẹo này cuối cùng đã trở thành những chú thích cảm động nhất trong quá trình trưởng thành của Quách Tĩnh. Khi máy quay lướt qua bắp chân căng cứng của anh ấy khi cưỡi ngựa và những đầu ngón tay hơi run rẩy sau khi bắn tên, những gì khán giả nhìn thấy không còn là diễn viên đang diễn, mà là dấu ấn cuộc đời của Quách Tĩnh từ khi anh ấy còn là một cậu bé thảo nguyên trở thành một hiệp sĩ. Chỉ có đối mặt với kiếm và tuyết bằng xương bằng thịt thì tinh thần võ thuật mới có thể được khơi dậy trong xã hội hiện đại. Khi việc dựa vào các diễn viên đóng thế và người mẫu đã trở thành quy tắc bất thành văn trong ngành đối với các ngôi sao thần tượng, thì sự chăm chỉ và luyện tập của Tư Chiến chính là sự trở lại ý định ban đầu cho việc sáng tạo phim điện ảnh và truyền hình. Anh ấy đã cho khán giả thấy rằng tinh thần thực sự của võ thuật không nằm ở những hiệu ứng đặc biệt huyền ảo, mà nằm ở trang phục đẫm mồ hôi và những đầu ngón tay chai sạn, khuôn mặt rám nắng của các diễn viên. Khi hình bóng của anh ấy dương cung trên lưng ngựa, ánh sáng chiếu qua màn hình và cuối cùng người xem cũng đã hiểu, cái gọi là anh hùng vĩ đại không bao giờ là biểu tượng hoàn hảo, mà là ánh sáng của sự sống được rèn giũa bởi những người phàm với ý chí sắt đá. Đây có thể là lý do sâu xa khiến cho phiên bản Quách Tĩnh của Tư Chiến được mọi người đồng cảm.